Kiều Thơ xin chào quý cô chú anh chị các bạn đã quay trở lại với kênh Kiều Thơ Vlog. Mấy hôm nay cả nhà hỏi thăm chiếc ghe của Thơ rất là nhiều, tại vì lâu rồi chưa có quay ghe để lên sóng cho cô chú anh chị xem miền Tây sông nước. Thì thật ra là bây giờ Thơ mới kể câu chuyện này. Trong cái quá trình mà Thơ đi Hà Giang á, ở tháng trước thì Thơ có quay một cuộc hành trình đi Hà Giang rất là dài. Thì lúc đó ở nhà ghe của Thơ nó lại bị chìm á cô chú anh chị. Và trong khi nó chìm thì ba Thơ mới vớt nó lên. Tại vì nó ở trong rạch á, khi mà chìm thì nước cạn thì ghe nó sẽ nổi lên, ba Thơ tát ra. Thì ba Thơ ở nhà vớt lên mấy ngày sau luôn. Ba cũng không có kể, qua mấy ngày sau thì ba mới gọi điện báo với Thơ là ở nhà nó đã bị chìm. Sau khi mà vớt ghe lên xong á, rồi vệ sinh sạch sẽ lại rồi thì ba Thơ gọi điện cho anh Huy. Anh Huy thợ máy á, cả nhà, thì ảnh qua ảnh vệ sinh lại máy và sửa máy. Thì lúc đó là đã làm xong hết cái phần máy rồi, nhưng mà còn một cái vấn đề nữa rất là quan trọng, đó là cái dây đề đã bị hư. Chắc là do ngập á, bị chìm á, nước nó ngập, sau đó là chắc nó sét nó rỉ rồi, cho nên là không có đề máy được. Thì anh Huy có hẹn Thơ là ngày hôm nay sẽ qua để mà sửa lại cái dây đề đó. Tại vì mình phải đi mua, mà ở đây thì ít chỗ bán cái dây đó lắm. Anh phải lên tới trên tỉnh á để mua. Và từ đó tới nay là rất lâu rồi, cứ hẹn tới hẹn lui. Tại vì ảnh cũng bận mà Thơ cũng bận á, cho nên là ngày hôm nay thì mới có được cái ngày để mà gặp anh Huy. Và anh Huy sẽ qua đây để sửa tiếp cái phần ghe. Và Thơ cũng hy vọng là ngày hôm nay thì ghe nó sẽ hoàn thiện và sẽ nổ máy chạy lại, trở lại được bình thường ha. Tại vì cũng từ đó tới nay rồi đó, ghe là nằm đóng luôn, không có chạy được cả nhà. Tiếp theo là mình nói về cái vấn đề ghe chìm. Tại sao mà ghe nó lại chìm hoài như vậy? Trong khi mà mình đậu ở đây á, là nó nằm yên đó, chứ không phải là mình chạy đi đâu mà nó chìm nữa. Thơ thì cũng không có rành về vấn đề này cả nhà, cho nên là Thơ cũng không hiểu nổi. Ba Thơ thì ở nhà mỗi ngày và ra thăm ghe. Và cũng theo Thơ hỏi ý kiến ba thì ba nói là có thể do cái bãi này nó không có êm, không có đậu được. Tại cái bãi nó cũng bây giờ nó cũng sạt lở rất là nhiều, cho nên là nó không có bằng phẳng á, nó không êm á. Mà cái rạch này cả nhà thấy là rất là nhỏ, nó vừa để cho cái ghe Thơ đậu vô thôi. Và Thơ chỉ có một chỗ này duy nhất có thể đậu ghe được, không còn chỗ nào khác cả nhà, cho nên đành phải kiểu chịu vậy á. Mà lạ ha, mà tại sao kiểu cái bãi á, mà nó không êm thì Thơ nghĩ là nó đã không êm rồi thì vớt cái ghe lên là qua ngày sau nó sẽ chìm nữa. Vớt ghe lên là nó sẽ chìm nữa, nó sẽ chìm liên tục chứ. Còn đằng này là lâu lắm nó mới chìm một lần. Thì Thơ nghĩ là phải có một cái lý do nào đó mà lâu lâu nó xảy ra một lần, rồi nó phải vô đúng cái điều kiện đó thì nó mới chìm. Sau khi mà Thơ hỏi anh Huy á, anh Huy mà chuyên sửa ghe cho Thơ cả nhà. Tại vì anh Huy là đồng hành cùng với chiếc ghe này là từ ban đầu luôn. Ảnh là cái người lắp máy cho ghe, và bất kỳ cái gì đó xảy ra với chiếc ghe của Thơ thì cũng đều là anh Huy sửa. Anh cũng đã qua đây và nhìn thấy được cái bãi của mình đó rất là nhiều rồi. Thì sau khi mà Thơ hỏi ảnh thì ảnh nói là bây giờ nói chung là cũng không biết tại sao, cũng không khẳng định là tại sao. Nhưng mà giờ ví dụ như mình muốn có một cái cách gì đó để mà phòng ngừa cái rủi ro nó xảy ra thì ảnh có một cái cách nhỏ, đó là mình sẽ kiếm hai cái cây thật là dài và cứng để mà chống để cố định cái ghe cả nhà. Thì nó sẽ chống hai đầu cho cái ghe nó sẽ vào đúng cái vị trí chính xác, để mà nó không có bị chênh lệch đi đâu để chìm ấy. Nói chung thì có cách thì cứ làm thôi cả nhà. Nếu mà mình có thể phòng ngừa được cái gì thì mình phòng ngừa thôi. Cho nên bây giờ thì ngày hôm nay Thơ sẽ đi kiếm hai cái cây luôn. Ở nhà ngoại Thơ có trồng tre á, Thơ định là lên trển xin ngoại hai cây tre để mà chặt về đây. Sẵn ngày hôm nay anh Huy qua sửa ghe thì Thơ sẽ nhờ ảnh đóng hai cái cây xuống luôn để cố định cho ghe của mình ha. Cũng rất là buồn vì Thơ mua ghe nhưng mà Thơ không có biết chạy ghe và cũng không có nhiều kinh nghiệm về ghe, cho nên là Thơ không có chủ động được nhiều để có thể quản lý ghe và sử dụng ghe. Nhưng mà cũng rất là vui vì kênh YouTube của Thơ khi mà quay nội dung này thì cô chú anh chị đón xem rất là nhiều. Đó cũng là một cái nguồn động lực cho Thơ. Và ngày hôm nay thì Thơ cũng hy vọng là sửa ghe được thành công và ghe sẽ tiếp tục đồng hành cùng với kênh của mình ở trên những tập tiếp theo, và quay cho cả nhà xem được những cái thước phim ở miền Tây sông nước ha.
Dạ bây giờ thì Thơ đã có mặt tại bụi tre của nhà ngoại và Nhân đã đem cái đồ chơi của Nhân xuống. Thơ cũng đã sẵn hàng hết rồi. Và mình sẽ chặt 2 cây tre nha cô chú anh chị. Đây không biết có phải gọi là bụi tre không? Nãy Nhân nói hình như tre hay là kêu bằng cây giót gì á. Mà nó cũng không có quá to đâu. Mà cái măng của nó cả nhà nhỏ xíu à. Thơ nhớ là đó nhà Thơ có cái bụi tre măng á, bự không nè, ú nu luôn, ăn ngon lắm. Còn cái măng này ăn không đủ nhét kẽ răng nữa, lột ra cắt hết. Tên gì quên rồi, hồi giờ hỏi lại ngoại đi. Thơ cũng không biết cây này tên gì. Thì nếu mà cái nhà biết tên cái cây này tên gì thì bình luận ở phía dưới dạy cho tụi em nhé nha. Và bây giờ thì chọn ra 2 cây vậy đó già, chắc cây này ở ngoài nè để hạ luôn. Coi cái đồ nghề của Nhân coi ta thấp xuống luôn Nhân. Không chọt lưỡi vô được. Được không? Chơi được không? Xài bằng pin á cô chú anh chị. Đó cũng được đó. Cũng có tác dụng á. Đứng đây cái nào nó ngã vô đầu không trời. Coi chừng nha, cẩn thận nha. Tiếp tục là cưa cây thứ 2. Chừng vô mắt nha. Ok, đẹp. Khúc thẳng này nó đúng cái khúc giờ cần luôn á. Cái cây này á, coi vậy nó cũng bền lắm cô chú anh chị, nếu mà mình lấy khúc gốc á. Rồi. Trời ơi, dài thấy ghê luôn trời. Nè, hết cái cây này là 5 mét nè. Lấy 5 mét luôn ha. Quá dài luôn ha. Cái lóng đó luôn. Sợ là khó chở về chứ. Có cây cưa này đỡ quá. Cái này mà chặt bằng con dao là mệt lắm luôn. Ok, 1 cây. Nói chung là nặng lắm, chở về tới nhà là sụi dai luôn á. Một, hai, ba. Rồi vô. Tới. Thả xuống. Ui chà, nặng quá, bây giờ sao chở về đây cả nhà ơi. Căng thiệt. Đi vô trong nhà thôi hỏi ngoại á, ngoại thôi nói cây này là cây trải chứ không phải cây tre. Mà nãy Nhân kêu cây giót. Rồi cuối cùng Nhân hỏi, nó nói là nó cũng biết cây giót là cây gì á, nó nói đại. Hình như là cây giót là cái cây gì, nó cũng không biết cây giót là gì luôn cả nhà. Cuối cùng là cây này là cây trải nha. Cái cây này so với chiếc xe máy của Thơ thì quá dài cô chú anh chị ơi. Một đứa cầm á, rồi một đứa chạy thì nó cũng cản nguy hiểm, với lại là mỏi lắm. Cho nên là nãy Thơ mới gọi xe qua Lâm qua chở rồi. Bây giờ Thơ về nhà trước. Xe người ta tới tầm 1 tiếng rưỡi, 2 tiếng gì nữa người ta mới qua đây chở được. Rồi Thơ sẽ về nhà trước để người ta chở qua thì Thơ sẽ ra đón nha cô chú anh chị. Rồi. Thưa cậu. Dạ ngay đây. Dạ ngay đây. Coi vậy chứ cây dài ghê. Dạ. Dạ con chống cho ghe nó cố định chút vậy đó. Nào không đi? Dạ sáng mai con đi. Dạ. Trời ơi, cậu chở xe lôi từ ở trên nhà ngoại Thơ về tới nhà Thơ mà không lấy tiền luôn cô chú anh chị. Thôi ép tới cỡ gì cũng không lấy, quyết tâm luôn không lấy. Tại vì cậu cũng là người quen ở gia đình bên ngoại Thơ. Và nếu mà cậu có coi clip này thì con cảm ơn cậu rất là nhiều nha, cậu Ba Lì ơi. Đây, anh thợ anh vừa mới tới. Cho anh xuống ghe rồi quá cả nhà. Bây giờ thì nước nó mới lớn, thì ghe cao lên, bây giờ Thơ mới bước xuống được. Chứ hồi sáng giờ thì nó sát ở dưới, Thơ không xuống được. Giờ Thơ xuống ghe Thơ quay cho cả nhà xem nha.
Hello Thoa. Cho anh. Dạ hello anh. Trời, qua đem cái đèn ra ha. Thấy được không anh? Đâu cái dây mà anh nói là dây này hả? Dây này 800 á hả? Dây cộng nào? 3 cộng. Cái 1 cộng mình để hờ đó, nào mà cái bình nó hết á, cặp 2 bình để 24. Là 3 cộng 800. Đó, cái cộng này thôi mà mười mấy ngày nay là mới có hàng á cả nhà. 3 cộng này 800. Con này còn cộng nè. Bữa nay sửa xong khởi động máy chạy thử một vòng nha anh Huy. Đó, có mua 2 cái cây chưa? Dạ có 2 cây nhưng mà em nghĩ là phải nước sát á, anh mới thấy được cái vị trí đúng, anh mới chống được chứ cái rạch này nó nhỏ dữ lắm. Giờ nước lớn này sao chống? Nước lớn mới chống được chứ. Nước lớn mình chống xong cho rồi dừng nước cạn với ga mình nó mới nằm cố định được. Em sợ chống không đúng vị trí á, là nó kẹt cái gờ ở đây. Nó có một cái gò đất nó mới kiểu nó mới dạt qua. Biết sao mình lớn một bên cái gờ đó. Bây giờ sẽ đi quan sát một vòng coi tình trạng ghe sau khi mà một đợt chìm xong rồi vớt lên á, nó có gì thay đổi không. Cơ bản thôi nhìn sơ thì nó cũng không có gì thay đổi cả nhà ơi. Ba Thơ đợt đó Ba Thơ cũng rửa cũng sạch. Giờ mà muốn mới lên thì thay cái bộ này. Bộ này thì cũng rẻ thôi. Thay cái là nó mới lên liền. Cơ bản mà nếu mà Ba Thơ không kể luôn thì chắc Thơ không biết là ghe nó đã vừa mới chìm. Nó cũng bình thường như lần trước á cả nhà. Có phía sau. Đây cái tấm này lần trước mà nó đã bể ngay đó rồi. Thôi không biết chắc cản cái cây quao đó quá. Nó bể ngay chỗ đó. Thì hơi đóng rong đóng rìu xíu. Mai mốt mà Thôi có lên đây chơi hay là ngồi ăn thì chắc phải trải chiếu. Mỗi lần chìm là vớt lên xong rồi là mỗi lần kêu anh Huy qua vệ sinh máy. Vệ sinh máy xong rồi dầu nhớt là hư hết, phải thay hết toàn bộ dầu nhớt. Xong bữa nay phát sinh thêm mấy cái cọng dây này nữa. Đợt này là đi hết chắc cũng gần 3 triệu á cả nhà. Trời, Thôi cũng hy vọng là làm ơn đừng chìm nữa. Chống mấy cái cây đó thật sự là chống kiểu chống niềm tin thôi. Chứ cũng không hẳn đó là cách đâu cô chú anh chị. Và Thôi cũng thật sự cũng không biết làm thế nào để có thể tuyệt đối có thể kiểu ngăn chặn tuyệt đối cái vấn đề mà chìm nữa. Tại vì bây giờ mình chỉ có đúng cái bãi này để đậu ghe thôi. Ráng chờ chút xíu nữa anh Huy anh sửa xong thì mình sẽ để máy ghe mình chạy một vòng và mình coi cái tình trạng ghe như thế nào ha cả nhà. Cái máy này anh Huy đánh giá sau 3 lần chìm thì nó vẫn ok không anh Huy? Giờ cho nó nổ coi sao. Hổng dây nó cháy nó không cho nổ được. Dạ. Cái máy này thì chìm mới 2 lần à. Cái lần đầu tiên chìm là cái máy D30 hay D15 ta? D30 phải không anh Huy? Là cái máy đầu tiên chìm lần đầu là máy D30, xong rồi Thông mới bỏ cái máy đó luôn, đổi thành cái máy này. Thì cái máy này cũng mua của nhà anh Huy nè. Thì đem cái máy này về đậu ở cái bãi này chìm một lần, anh cũng qua anh vệ sinh, xong rồi lần này nữa chìm nữa là cái máy này chìm 2 lần. Cái máy này nó tên gì em quên nè anh Huy? 98, Isuzu 98. Isuzu 98. Cái bình này để dưới đây chìm luôn á cả nhà. Vớt lên xài tiếp. Nhưng mà có vẻ vẫn xài được. Hiện này là bình khô xài được chứ bình nước lên phải xài đâu được. Đâu được không được. Bình nước mình lên phải thay axit. Ở đâu xài thì đó, xài bình thường. Chừng muốn chìm. Mới bơm ngày hôm qua thì mới tối nữa chìm. Mấy ngày Ba Thơ không có bơm nước mà tính ra nó không có vô nước luôn á cô chú anh chị. Bơm bên kia cô. Bình thường nước rồi. Bình thường nó không có nước luôn á. Hả? Bình thường đâu chìm mới đợi mình nào có công chuyện thì nó chìm. Cái cúc thì chuyện ngay chứ không chuyện không. Lần đang nắm hậu đàn trai vừa qua ngay cái cao điểm. không hiểu nổi luôn. Nó đâu có rỉ nước, nó đâu có vô nước hay là cái gì đâu. Tự nhiên nó mắc chìm cái chìm. Đâu nó xét cái gì nữa. Xét cái bể này luôn.
Né xa xa. Để làm xong rồi. Trời ơi anh Huy ơi. Anh Huy nói cái đề này không xong mà làm tôi hoang mang quá cả nhà ơi. Tại vì nó xét quá. Còn cứu được không anh? Dán vô nè. Đây còn dây cũ nè hả? Bỏ vậy bỏ. Nó cháy. Cọng này nó cháy nè cô chú anh chị. Trời ơi. Bây giờ anh Huy đang thay cọng khác vô. Cái cục đề nó sát quá trời luôn, không biết hư. Tại có thỏm mình cháy dây cái máy mình để nay nó còn nặng. Cái nhớt chứ nãy. Là hồi nãy là đề hả anh Huy? Đáng lẽ là phải nổ hả? Chưa còn xả như xả dầu nữa. Xả dầu xiết lại nó nổ. Bốc khói. Giống đang làm tiệc BBQ quá. Để trong đó vẫn xét chị xin cái đề lại với thay cái cục á. Thay cái cục để le đó. Sao anh? Đó, Đây là cục đó ở ngay trên tay thân chị. cái này. Đó, Dạ, nóng dữ rồi. đó, mình giờ cầm mình lắc nó lên lên. Đâu có tiếp điện tốt đâu. Rồi giờ hướng là làm gì anh? Tháo cái đề ra vệ sinh cái gỗ cái tôm với thay cái cục đề le đó. Là anh phải mang về nhà anh làm hả? Hay sao? Cái năm tay qua rồi. Trời ơi. Lại kéo dài thêm nữa. Tình hình có thể là cho đi nhập viện rồi cô chú anh chị ơi. Hôm nay chắc không có hoàn thiện được để mà chạy ghe á. Tại cái cục đề nè. Giờ nó không xài được thì sao mà nổ máy được. Trời, ban đầu thì nghĩ là kiểu thay cái dây đó là ok. Tại vì cái dây nó xét. Ai ngờ đâu tới thêm này nữa. Thôi vậy em chờ nha, ngày mốt em quay về nha. Rồi. Rồi vậy là 2 ngày nữa. Vậy em cố gắng chờ để hoàn thiện đặng quay được cái cảnh nó nổ máy chạy vòng vòng chứ. Anh Huy có nói là ngay cái bên hông á là có đất rất là nhiều cái nhà, giống như kiểu là nó ủi vô trong bờ vậy nó cấn.
Thì có một ngày nào đó xui xui nó cấn nhiều thì cái ghe nó nghiêng chìm. Bây giờ đất vẫn còn dính xung quanh cái mép đó rất là nhiều. Thì nó phải ủi nó mới có cái đất đó. Giờ thôi không biết là có nên cắm cái cây xuống không nữa. Sợ cắm xong á, cái ghe nó lệch qua khỏi cái rạch này nè, là cái ghe nó nghiêng. Lúc mà nước sát á, thì mình quan sát được ở dưới đây nó có một cái cục đất rất là lớn, nó dạt qua ngay ở đây, nó đội lên nè. Cho nên cái ghe của mình nó bị tạt qua đây. Tạt qua đây thì cái hõm này nó sâu lắm, thì cái ghe nó nằm dính vô xuống đây luôn. Giờ theo lý thuyết của anh Huy thì mình sẽ chống cái cây cho cái ghe nó tấp qua bên đây luôn, cho nó đè cục đất bên đây luôn, cho nó đừng có lọt xuống cái hẻm xẻo nữa, thì nó sẽ đỡ bị rủi ro là đội đất ở mé bên trái. Bây giờ mà cấm luôn thì chắc là nước cạn thôi sẽ ra thôi canh xem coi nó có bị, nếu mà ghe nó tấp qua đây nó có bị nghiêng cái ghe không. Quyết định là cắm cây luôn cô chú anh chị. Rồi sau khi cắm thì thôi sẽ quan sát vài hôm coi sao, coi coi nó qua được cái vị trí mới nó có êm hơn hay không. Cái này giống như kiểu cắm cái niềm tin xuống vậy. Kiểu mình có một cái giải pháp gì đó, dù là bé nhỏ thôi mình cũng nên thực hiện luôn. Chứ để không làm gì hết mà nó cứ để đó hoài, chìm hoài thì rất là buồn. Thà là mình có làm mà nó vẫn chìm thì mình đỡ tức. Ủa vậy là xong rồi hả anh Huy? Dạ. Dạ. Rồi em cảm ơn anh nha, cảm ơn Hiếu luôn nha. Đó. Đó, tình hình là bây giờ hôm nay không có hoàn thiện được rồi cô chú anh chị ơi. Chắc là mình phải kiên nhẫn mình chờ thêm một ngày nữa. Tại vì anh Huy hẹn là ngày mốt. Thì thôi cũng có việc, thôi đi Long An với lại Sài Gòn xong rồi Thơ sẽ dòng trở xuống để mà theo dõi và xem tình trạng của ghe. Hy vọng là anh qua bên bển anh đem cái cục đề về anh sửa được. Tại vì Thơ thấy là cái cục đề đó nó cũng tới vậy lắm rồi đó. Mong là sửa được, chứ gặp không sửa được là phải thay cục đề khác thì may ra mới nổ máy được cái ghe, chứ không có đề làm sao mà được. Hy vọng là sửa được cho cái chi phí nó bớt một chút. Chứ thấy cũng căng thiệt luôn á. Bây giờ đã chống xong hai cái cây hai bên rồi. Cái tư thế của ghe của Thơ á, nó đã có cái xu hướng là nó lệch sang bên trái một chút xíu. Khi mà cạn thì nó cứ thế mà nó cạn xuống thôi. Và anh Huy đã cố định dây đó. Cố định dây rồi. Cái cây này nhìn lỏng quá, nó giữ được chiếc ghe không ta? Bây giờ thì mình chốt là cứ để như vậy đi. Tầm con nước ngày mai, tầm sáng ngày mai thì mình sẽ ra thăm chừng xem cái thế ghe nó có bị nghiêng quá nhiều không cả nhà. Nếu như mà nó nghiêng quá nhiều thì mình sẽ rút hai cây trụ đó ra. Còn nếu cảm thấy ổn thì để tiếp. Thì giờ Thôi cũng đang kiểu không biết làm sao, kệ, có làm đỡ hơn không thôi. Và tiếp tục chờ tới ngày mốt ha cô chú anh chị. Có gì Thơ sẽ tiếp tục cập nhật tình hình nha. Ủa? Ủa đi giao tàu hũ hả? Đi giao tàu hũ. Dạ. Xin chào ngày mới cả nhà.
Sáng hôm nay Thơ thấy nước cũng hơi cạn cạn rồi đó, cho nên bây giờ Thơ sẽ ra thử xem ghe nó như thế nào. Nó ép trên xác luôn, nó ép cây nó sát tôi luôn. Tại vì anh nói cái cục này nó cứng trống rồi, mà con mà ép qua đây quá này là nó lật cái ghe. Thấy cái cục này sát mày phải đi chống mà con ép lên quá là cái nằm nó lật cái ghe. Cơ bản là cái vị trí của ghe không có gì thay đổi luôn cô chú anh chị. Tại vì cái rạch này nó rất là nhỏ, nó chỉ có đúng một cái khoảng trống này nè. Vì cái ghe nước nó chảy thì nó cũng đẩy cái ghe vô đúng cái chỗ này thôi. Mấy cái cây trống này thì trông có vẻ là nó yếu ớt quá, nó không có thay đổi được gì, nó cũng không chống được. Với lại là cái cục đất ở bên kia, cục đất cái nó đội ngay đó, nó cục đất rất là to và cứng. Cho nên là lý thuyết của anh Huy là đưa cái ghe qua bên cục đất đó để cho cái sức nặng của ghe sẽ chìm và nó sẽ dìm cục đất xuống và nó sẽ bằng ra. Nhưng mà thực sự thì cái cục đó nó quá lớn luôn cả nhà, và nó cứng nữa, làm sao mà có thể đè cục đất nó xuống được. Thì thành ra là cái thế nó cũng sẽ dạt cái ghe nó vô giữa cái rạch này thôi, cái dòng nước chảy này. Nhìn nó cứ bị nghiêng nghiêng như vậy á cả nhà, và đất ở bên đây á, nó đội và Thơ sợ là nó cũng dễ bị gài cái phần bên đây nè, tại vì nó sát vô cái vách quá. Và ở trên nó có mấy cái bụi dừa nước á, hiện tại thì ghe của Thơ nó đã bị cản vô rồi và hơi bị tóc cái mui luôn. Hôm nay á, là Thơ có việc phải đi Long An, chắc là cũng gấp rút xong việc rồi, Thơ sẽ quay trở về đây để chờ ngày mai anh Huy anh qua sửa ghe tiếp. Mà không biết là chuyến này liệu rằng cái ghe của Thơ có sửa được hay không, thì mời cả nhà tiếp tục chờ xem nha. Xin chào ngày mới cả nhà. Sáng hôm nay Thơ mới dậy là đã nghe tin dữ rồi. Anh Huy ảnh gọi điện, anh nói là cái cục số đó, cái cục đề chứ, cục đề đó không có sửa được. Nếu mà sửa là phải tốn 600-700 ngàn, mà bây giờ nó xét, nó cũ dữ lắm rồi, cho nên nếu sửa thì cũng không chắc là xài được lâu dài. Ảnh kêu là cần phải thay cái đề mới, thì cái đề mới là 1,7 triệu. Cuối cùng thì suy nghĩ quá trời thì thôi cũng nghĩ là chắc thay cái đề mới luôn. Nó phát sinh quá trời luôn cả nhà. Và bây giờ là cũng đã hơn 3 giờ chiều, gần 3 rưỡi chiều rồi. Anh Huy vừa mới qua tới để sửa ghe. Bây giờ Thơ đang đi ra ngoài ghe đây. Chìa khóa hả anh? Đấy, đó anh không giận. Rộng. Cái cục này hả? Trời ơi. Rồi có sao chứ? Còn cái cục cũ em đâu ạ? Anh bán chưa? Bán rồi. Anh bán được nhiêu? Chưa cho tiệm luôn, là cái thu lại 400 cho chưa luôn. Cái cục đề cũ thì thôi bán là được 400. Còn cục này 1,7 triệu. Thôi nói với anh Huy là thay cái đề mới này mà vẫn chưa nổ máy, chưa chạy ghe được là Thơ trả. Nếu mà phát sinh ra thêm thay cái gì đó khác nữa, Thơ trả cái đề lại luôn, Thơ trả 3 con dây luôn. Rồi giờ kết nối xong rồi thử nghiệm. Thôi không được. Mà đợi hồi cái trái này luôn. Sạc lửa bốc khói gì ở đây. Là nó khét luôn. Nó không sát thì sao? Cứng cỏi. Đài kiểu mà đề ngâm quá nóng. Nó đề rồi phải chạy liền.
đang đợi xả gió nè, chưa cho chạy nữa. Cái này cái mấy bình kia, bình này không chạy nổi rồi, bình này không chạy đâu có sạc đâu. Đang để cho lên dầu phải ngâm nó lên chứ, không ngâm đâu lên. Chuyện không nổi. Giá. Chứ còn mà nó lên dầu rồi thì mình cạch nhẹ nó chạy. Bên này chạy không nổi đâu. Cả nhà chờ xem lát nữa đề có lên hay không nha. Xem thành công hay không. Đừng để lâu không để xả gió mình lên. Giờ ba Thơ lên lấy thêm một cái bình nữa xuống. Bình kia sạc rồi, bình chưa sạc nữa. Đó 14. 12. Mà bên này là sạc rồi phải không? Để ngoài khỏi đem trong, hồi nữa cũng phải đem về. Giờ chơi 2 bình một lượt luôn cả nhà. Mới hôm bữa đi coi sửa xe, bây giờ đi coi sửa ghe ha. Ra hàng gì cầm cái nước mình đè gì ra. Giờ Thơ chỉ biết chờ xem thôi chứ Thơ không biết nói gì luôn. Nãy thấy nhát. Nó lại ve. Đợi đi. Nó kẹt số làm sao? Không Đợi cái nó ve luôn. Cũng vậy á cô chú anh chị ạ. Đi luôn hả anh? Mình chạy một vòng thử thì thôi phải mang áo phao vô chắc ăn cả nhà. Thôi mới mặc áo phao vô chắc ăn thôi, không có biết bơi đâu. Rồi bây giờ thì sẽ tiến thẳng ra ngoài sông nha. Cũng mừng rồi đó cả nhà.
Bởi vậy để mà tự lái được chiếc ghe này thì Thơ nghĩ là Thơ không làm được đâu. Phải có dày dặn kinh nghiệm với lại phải có sức khỏe một chút. Nội là gặt cái cây cần đó thôi là Thơ thấy cũng rất là nặng rồi. Mình lái một chiếc ghe nó không giống như là xe ô tô đâu cô chú anh chị. Xe hơi á, thì mình ghe như thế nào á, thì mình nhích hồi nó cũng được à. Còn ghe là mình phải canh dòng nước chảy nữa. Mình ghe bình thường á, mình phải coi cái dòng nước nó làm sao. Rồi nghiêng ghe luôn, nghiêng luôn. Mỗi lần mà ghe Thơ quay đầu là Thơ run à, Thơ sợ lắm. Dù là ai lái cũng vậy, Thơ rất là sợ, tâm lý lắm. Thơ thấy cũng êm rồi đó cả nhà ơi. Ui. Rồi tới khúc này quay đầu. Hồi hộp nữa. Rồi, quay trở lại cái bến Huyền Thoại. Ra là có trật tự thế à. Ôi, cái môi. Nó cà dễ thương á. Có chừng cẩn thận. Cái hẻm này nó nhỏ quá nên vô hơi khó. Lần cái lá vô từ từ. Ok không Huy? Ok rồi. Em á không có muốn bị vấn đề gì thêm nữa đâu. Vậy là giờ em chuyển anh 3 triệu luôn anh Huy. Hôm trước đó, cái lúc mà nó mới chìm á là mình đã qua vệ sinh một lần, với lại là dầu nhớt các kiểu là 2 triệu rồi. Hôm nay 3 triệu nữa là 5 triệu á cả nhà. Chỉ vì mà chìm thôi mà nó phát sinh thấy ghê thì chứ. Thôi nghĩ nếu như mà không có chìm tới chìm lui á thì cái máy của mình nó cái đề nó cũng không có ngậm nước nhiều nên nó cũng không có rỉ tới cỡ đó đâu. Móc ghé chơi chứ không có ghé sửa máy nữa nha. Rồi, vậy là mọi thứ cũng đã trở lại như bình thường rồi đó cả nhà. Thật ra thì cũng thôi cũng không biết là sắp tới sẽ như thế nào. Lần này sửa thì ok, em chạy mượt. Nhưng mà ghe đang gặp một cái vấn đề mà khiến cho Thơ mấy ngày nay cũng mất ngủ luôn.
Và Thơ cũng khá là lo, tại vì cái bãi của mình đậu ở đây không có êm cô chú anh chị ơi. Nó thay đổi liên tục luôn, cái địa hình nó thay đổi liên tục luôn. Cái cục đất đó, nguyên một cái khoảng đất rất là lớn, nó như là một cái đảo vậy đó. Nó dời từ ở phía đầu mà nó dời ra giữa, rồi sau này nó dời đi đâu tôi cũng không biết. Nói chung là cái bãi này nước sông mà bên bồi bên lỡ thì nó cứ thay đổi liên tục. Thơ canh nước hơi cạn cạn rồi Thơ ra Thơ quay cái này cho cả nhà xem. Đây cô chú anh chị xem nè, ban đầu là không có cục đất đó, mà sau khoảng thời gian dài á, thì có thể là cái cục đó nó từ ở chỗ này nè, nó dạt vô trong đó. Bây giờ cái cục đó nó cứng lắm, mình cũng không có thể nào mà mình lấy cái ghe mà mình đè nó xuống cho nó dẹp xuống được á. Như cái lý thuyết lần trước anh Huy nói là mình chống cái cây ở đây nè, cho cái ghe nó đè lên cái cục đó, nó đè xuống luôn cho nó rộng. Mà tính ra là gốc rễ không mà không có, nó không có mềm đâu. Bây giờ rất là khó. Và giống như kiểu cái địa chất ở đây càng lúc nó càng thay đổi hoài hoài liền liền vậy đó. Cho nên là cái bãi này bây giờ nó không có êm nữa. Giờ nó đang chèn ép cái ghe của Thơ. Nếu mà vô một cái tư thế nào nữa thì cái ghe nó kiểu nó bị nghiêng như thế này nè, thì nước nó lại vô mấy cái đường hẻm, nó lại chìm hoài. Và Thơ chỉ có đúng một cái bãi này duy nhất để đậu thôi. Và Thơ đang rất là buồn vì mình không thể nào chủ động được cái việc là mình ngăn chặn cái trường hợp cái ghe của mình nó không bị cấn hay không bị gài hay không bị chìm nữa sắp tới. Nếu mà sắp tới mình lại chìm nữa thì Thơ lại mệt nữa. Mỗi lần chìm là cả nhà cũng thấy là tốn một khoản chi phí cũng không nhỏ để mình khắc phục và mình vớt lên và mình sửa lại máy, rồi nó linh kiện nó hư này hư kia các kiểu nữa. Cho nên về cái tương lai lâu dài thì Thơ khá là lo về cái vấn đề đó. Có một cái điều này mà Thơ cũng không có muốn nói ra đâu, nhưng mà chắc có lẽ là ngày hôm nay chắc có lẽ là ngày hôm nay Thơ đang định nói thì trời bắt đầu đổ mưa rồi trời. Vậy thì có nên nói không ta? Tháng này mà có trời mưa cô chú anh chị ơi. Mấy ngày hôm nay Thơ không thấy giọt mưa nào, tự nhiên bây giờ lại mưa. Thôi mưa rồi đi vô cô chú anh chị ơi, chứ lát nữa là ướt nhẹp. Thôi tắm mưa luôn. Không còn sức để phản kháng. Và cảm ơn cả nhà rất là nhiều vì đã xem hết video này nha. Chắc là hôm nay thôi xin phép được tạm dừng tại đây. Chúc cho cả nhà thật là nhiều sức khỏe. Em xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.